này? Tại sao ông trời lại không cho mình làm những cái việc mình muốn? Chào bạn, mình là Uyên. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe về chuyện mình đã gặp Jesus như thế nào. Mình sinh ra và lớn lên trong một gia đình đầy đủ. Và khi mình còn nhỏ, đối với mình, giá trị đó là việc mình được học trường chuyên, lớp chọn, là ba mẹ của mình, là gia đình của mình. Và những điều mà bạn bè xung quanh mình ngưỡng mộ mình. Có những thứ, có những vật dụng mà các bạn mình không có được. Đó là những giá trị mà mình nghĩ rằng mình có được. Khi rời xa, khi tốt nghiệp đại học, như bao người trẻ khác, mình cũng loay hoay đi tìm giá trị của bản thân mình. Bởi vì những giá trị mà ngày còn nhỏ mình định cho bản thân của mình nó không còn nữa. Gia đình của mình tách biệt khỏi mình, và trường lớp cũng tách biệt khỏi mình rồi. Vậy giá trị của mình là gì? Mục đích sống của mình là gì? Mình loay hoay, và sau đó mình đắm chìm trong những mối quan hệ xã hội. Mình tự cao với công việc mà mình có được hơn những bạn bè của mình. Và thời điểm đó, tất cả bạn bè cùng trang lứa với mình đều rất thích và ngưỡng mộ cuộc sống của mình. Mình có công việc thật tốt, mình có những mối quan hệ xã hội trong mơ. Mình đắm chìm trong những cuộc vui, thâu đêm suốt sáng, rượu, bia, chất kích thích. Và mình cho rằng đó là giá trị của bản thân mình. Bởi vì tất cả những người bạn xung quanh mình muốn điều đó mà không có, nhưng mình lại có. Đến năm 2017, lúc đó mình nghĩ là mình sẽ có một bứt phá trong sự nghiệp của mình khi bệnh của mình trở nặng. Mình đi rất nhiều bệnh viện và những lời bác sĩ nói khiến cho mình trở nên trầm cảm và mình mặc cảm tự ti. Những cơn đau dai dẳng kéo dài và lặp đi lặp lại, hoàn toàn hạ gục mình trong sự cô đơn. Mình nhận được lời khuyên của bác sĩ bên Singapore là mình phải mổ. Nhiều tháng sau đó, và điều đáng buồn đó là việc mổ này nó chỉ giải quyết được cơn đau tạm thời. Và bác sĩ nói rằng bác sĩ không chắc chắn là mình có bị tái phát hay không. Mình bỏ công việc của mình. Mẹ mình phải gác lại gia đình và công việc của mẹ mình để cùng mình qua sinh để cùng khám chữa bệnh và mổ cho mình. Khi nằm trên giường bệnh, mình cảm thấy mình không còn giá trị gì cả. Mình cảm thấy tiền bạc, địa vị, những mối quan hệ xã hội nó không còn nữa. Và ngay lúc này mình là một đứa vô dụng nằm trên giường bệnh. Và tại sao vào thời điểm mà mình muốn làm điều của mình muốn, ông trời lại không cho? Rất nhiều câu hỏi ở trong đầu của mình cứ lơ lửng. Tại sao lại là mình? Tại sao mình phải chịu những cái điều này? Tại sao ông trời lại không cho mình làm những cái việc mình muốn? Liệu kiếp trước mình có làm điều gì sai hay không? Những câu hỏi đó nó cứ lững lơ trong đầu của mình và mình cảm thấy mình thật vô giá trị. Có rất nhiều bạn bè đến thăm mình, nhưng mà lúc đó mình cảm thấy mình không xứng đáng để mọi người quan tâm, bởi vì mình không có giá trị gì cả. Một buổi chiều, mình và mẹ của mình đi dạo ở trong khuôn viên bệnh viện thì lạc vào một phòng cầu nguyện. Và mẹ và mình có nán lại trong phòng cầu nguyện của bệnh viện đó một lúc. Mẹ mình thì không biết tiếng Anh, nhưng mà có vẻ như đang cầu nguyện gì đó. Còn mình thì mình có đọc những câu kinh thánh được in ở trên những bức tường bằng kính. Và mình cảm giác là có một sức mạnh vô hình nào đó đang an ủi mình thông qua những câu kinh thánh đó. Và bây giờ mình không nhớ rõ là những câu kinh thánh đó là câu gì, nhưng mà vào thời điểm mình đọc những câu kinh thánh đó, mình cảm thấy mình được an ủi rất nhiều. Và có một sức mạnh vô hình nào đó đang an ủi mình, và mình cảm thấy có một đấng sống nào đó thực sự đang an ủi mình. Nó không giống như những lúc trước khi mà mình đi cúng bái ở trong chùa, cũng không giống như những lúc mà mình ngồi đọc kinh kệ ở trong các thiền viện. Mình đã thử rất nhiều, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình cảm thấy có một đấng sống nào đó đang thực sự nói chuyện với mình, đang an ủi mình. Và ngày mình xuất viện, tinh thần của mình cũng không được tốt, thì bệnh viện có nhận ra điều đó và bệnh viện có hỏi mình là do you need to talk to the pastor? Lúc đó mình không biết pastor là gì cả, bởi vì pastor không tồn tại trong đời sống của mình trước đó. Nhưng với một người đang tuyệt vọng,
thì mình chắc chắn là mình sẽ say yes để bấu víu vào tất cả những gì mà mình nghĩ là mình có thể cảm thấy tốt hơn. Và rồi có một vị pastor lên phòng của mình cầu nguyện cho mình rất lâu. Mình không nhớ rõ lúc đó bà đã cầu nguyện những gì, nhưng mình nhớ một vài câu là con là một tạo vật quý giá ở trong Chúa, giá trị của con rất cao và Chúa cho những điều này xảy ra vì có lý do của Chúa và đều có mục đích. Mình nghĩ trong đầu mình như thế này mà Chúa vẫn cho là mình là một tạo vật có giá trị, rất giá trị sao? Mình quý báu ở điểm nào? Và mục đích của những việc đang xảy ra với mình là gì? Những câu hỏi đó vẫn nằm ở đó, không được trả lời. Khi về đến Việt Nam, mình phải trải qua một giai đoạn hồi phục sức khỏe, cũng không được làm việc. Và khoảng thời gian đó mình từ chối gặp tất cả bạn bè và kể cả gia đình của mình. Mặc dù mình rất cảm ơn gia đình của mình đã ở bên cạnh mình lúc mình điều trị, nhưng mà trên đường về nhà mình nhận được một tin nhắn của một người bạn đã mất liên lạc 4 năm. Người bạn đó nhắn cho mình là: Uyên còn ở quận 7 không? Mình mới về đến quận 7, mình mới chuyển nhà về quận 7 và tự nhiên mình nhớ đến Uyên, mình gặp nhau đi. Trước đó thì mình không muốn gặp bất kỳ ai, nhưng mà mình không hiểu vì đó lý do gì và mình đã chấp nhận gặp bạn đó. Và buổi tối ngày hôm sau đó, hai đứa mình gặp nhau. Và trước đó thì mình kỳ vọng là mình sẽ gặp một người lesbian mà mình đã từng quen qua công việc 4 năm trước mà mình đã rất mất liên lạc. Nhưng khi đứng trước mặt mình vào thời điểm đó là một cô gái tóc đen tuyền, rất nữ tính, mặc váy, và mình hoàn toàn bất ngờ bởi câu chuyện Chúa đã biến đổi bạn như thế nào. Và mình đã chủ động tìm hỏi bạn về Chúa của bạn. Và thật tuyệt vời, mình chỉ 1 tháng sau đó mình tin rằng mình đã tìm thấy được giá trị của mình ở trong Chúa. Giá trị của mình ở trong Chúa là một giá trị bền vững, không nằm ở tiền tài, vật chất, các mối quan hệ xã hội. Và cho dù mình đang ở đâu, mình đang làm gì thì giá trị của mình vẫn tồn tại, vẫn luôn bền vững. Và mình tự hào là mình đã tìm được danh xưng đúng của mình, vị trí đúng của mình. Và mình đã được yêu rất nhiều trong Chúa. Và mình được kêu gọi rằng mình cần phải chia sẻ tình yêu mà mình đã nhận được trong Chúa cho những người xung quanh mình. Và mình hy vọng rằng câu chuyện của mình sẽ giúp đỡ những bạn đang tìm kiếm giá trị của bản thân. Đến bây giờ thì không còn bị những cơn đau hành hạ nữa. Và tâm hồn của mình đã rất là không còn là tâm hồn ngày xưa nữa. Không có sự u buồn, không còn sự lo lắng. Mình được Chúa an ủi rất là nhiều. Và mình muốn cảm ơn Chúa vì những điều mà Chúa đã gánh vác cho mình trên thập tự giá, đã tha thứ cho những tội lỗi trong quá khứ của mình để cho mình sống một đời sống mới ngày hôm nay. Mình đã gặp Chúa như vậy.